Hello, xin chào các bạn. Mời các bạn cùng ngắm chú trâu đực đang ăn cỏ nha. Nãy mình quay nó giật mình, các bạn, nó đang uống nước. Đây là chú trâu đực và những chú trâu ngé con xa xa nha các bạn. Con chó nó sủa mình, nó sùm cho đất hết trơn. Còn cái cây cao cao là cái cây thốt nốt đó các bạn. Nghe ngờ.